cấp sẽ có chỉ số phát cái kia cũng chắc cái gì cũng có khối kia tiếp dizzy what itchy chắc cái gì Coca-Cola ôi cái Coca oh itchy right okay cái Coca do you believe Jesus can heal you các bạn chỉ do số you khó believe có tàu Jesus can heal you here first okay let it be according to your faith chỉ có trợ lý có cho kiến chứng open your eyes this is very easy khi không do you want the itchiness to go now away cấp sẽ có khó Coca nó cần có lúc chơi itchy go cái này Coca tự cái ta xin mông Coca tự cái ta xin mông in the name of Jesus Christ lo là chỉ cái tàu lúc đây all done thì à move how do you feel giá một giá lo any chỉ cần nói đi issues is all gone or is still there bắt chữ Coca là chỉ Coca move giá một giá lo good giống là itchiness gone cái Coca bảo là the spirit diabetes is right here là tụi này chụp đi chắc cái gì the spirit of diabetes leave now con chụp đi chắc cái gì tao cái đó lo này chỉ cái tàu lúc đây it's gone tao we command the pancreas to be made whole now in the mighty name of Jesus Christ biết rằng cả tụ chia cả trong tan cho lo này cái tàu lúc đây devil be lost never come back again in the name of Jesus Christ đang dùng các thứ được khi mua amen pretty simple yours tastes simple các con nói gì xưa how do you feel con nói cho là woo chỉ mua rau to là mua rau to you feel good con nói rau chắc to wow là po cái tê okay next là tu coffee non non what was that pain thêm món để qua sa qua tá pla and do you have coffee now thế non non any coffee ta sẽ bây giờ non do you want the pain to go away right now các sẽ cả tụ món này pla mông that Jesus can heal you các bạn chỉ số các tàu okay alright open your eyes khi các không nữa ready receive ok dài nữa just open your eyes khi không look at Jesus though just open chỉ trong chỉ số nữa pain go tụi này mua tàu kia ta xin nào open your eyes khi không mua đâu in the name of Jesus Christ đó là chỉ số các tàu lúc này all done tàu buồn thì mua say any pain con nói chưa Paranormal, do you feel any pain now? con nói mất rồi Is it better? có trong rồi It's okay? chỉ mất rồi Okay, trong rồi now you're coughing. tụ qua được nồng được cơ Then put my hand in your throat. tất cả cứ cho đi tiền được cơ cho có được chấp bằng Check out there. check out there move your hand I do it It's only the throat. it's only the throat nhớ nữa chấp bằng sức mà cho tiền đâu Open your eyes. Just look at Jesus now. trên trong chỉ số nữa Here goes. It's coming. The coughing spirit is coming. It's coming. It's coming. It's coming. It's going. It's going. tờ kia tờ plum rồi Lungs, the throat, the nose, mouth. lên trừ con trừ trong tận thọ Okay. How do you feel? be made whole in Jesus name How do you feel? opa apete trên một chả Yep. How do you feel? Better. better trong rồi All right. Be blessed. trong rồi Be blessed. có một con All done.